Xin chào các bạn quay trở lại với đại gia đình BBF Kids của những bé bác thân yêu. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng với nhau làm một thử thách. Đầu tiên thì ở đây thì có rất là nhiều đất sét nhật Daiso và đọc cái tiêu đề cộng với việc các bạn nhìn thấy bắp. Trend của cái khăn này không phải là để làm màu đâu các bạn, mà cái khăn này một hồi sẽ dùng để mà làm cái thử thách của chúng ta ngày hôm nay. Đây là chúng ta sẽ làm thử thách bịt mắt làm slam. Bắp đã từng làm một video bịt mắt làm slam rồi, làm basic slam thôi, nhưng mà cái video đó thì hồi xưa bắp có xài một cái đoạn nhạc mà không có biết đó các bạn, cho nên bị copyright, bị bản quyền, cho nên cái video đó bị tắt tiếng và bắp phải tháo cái video đó xuống và không có để public nữa. Cho nên nếu mà các bạn đã từng coi video đó thì chắc là bây giờ kiếm lại sẽ không có đâu. Và bây giờ thì bắp quyết định là thôi kệ đó. Thật sự là hồi xưa lúc mới bắt đầu làm kênh chưa có kinh nghiệm nhiều, cho nên sử dụng nhạc khá là lung tung. Bây giờ thì có kinh nghiệm rồi, cho nên xài nhạc đệm vô thì nó kỹ hơn và sẽ không có bị bản quyền nữa. Cho nên hôm nay bắp quyết định là làm lại cái thử thách đó, nhưng mà ở một cái mức độ khó hơn, đó là làm slammer. Và các bạn biết mà, bắp có bây giờ làm slammer thành công chưa nhỉ? Hình như là chưa hả? Ủa là sao ta? Ngày hôm nay là mình làm một cái thử thách mà có cảm giác như là 99,99% là mình sẽ thất bại á. Bởi vì bình thường khi mà mở mắt á là làm chưa chắc gì đã thành công, huống hồ hôm nay là chúng ta sẽ bịt mắt và không biết là cái quá trình bịt mắt này sẽ xảy ra chuyện gì trong toàn quá trình. Và cái khăn mà hồi xưa bắp hay xài thì bắp cũng chả kiếm ra được, cho nên hôm nay bắp sẽ sử dụng cái khăn này. Đây là một cái khăn choàng cổ và bắp hay sử dụng vào mùa đông, vì bây giờ bắp sẽ sử dụng để mà bịt mắt lại. Và chắc chắn với các bạn là bắp sẽ không chơi ăn gian đâu, cho nên các bạn hãy yên tâm nha. Các bạn biết bắp mà bắp không bao giờ chơi ăn gian, cái mặt gian dễ sợ luôn. Thôi bây giờ thì bắp sẽ giới thiệu những cái nguyên liệu mà bắp sẽ sử dụng trong cái thử thách ngày hôm nay. Đó là bắp sử dụng đất sét nhật Daiso, và đất sét nhật này có 5 màu. Thì dĩ nhiên một hồi khi mà bịt mắt á, thì sẽ bóc trúng màu nào xài màu đó thôi. Trong đây có màu hồng, cái này là cái màu bắp để dành đó, bắp không muốn xài nhất, nhưng mà nếu mà bắp trúng thì cũng phải xài. Màu này là màu xám, bởi vì hôm bữa mình có xài màu đen rồi, hết màu đen là chỉ còn lại màu xám thôi. Nếu mà bóc trúng cục này á hả thì cũng thôi. Kế tiếp là màu đỏ, là cái màu mà bắp khá thích, thì hy vọng một hồi sẽ bóc trúng màu đỏ. Màu nâu cũng giống như là màu xám, nhưng mà bóc trúng màu xám đỡ hơn là màu nâu á, theo như là bắp thấy là như vậy, bởi vì cái màu nâu này rất là dị ứng luôn. Và màu trắng là cái màu mà phải nói là bắp không muốn bóc nhất. Cái màu mà bắp không muốn bóc á, là màu hồng là bởi vì bắp thích, còn cái màu trắng này là bởi vì cũng muốn để dành. Tôi bảo thôi kệ, bỏ ra chơi đi. Ôi trời ơi, bắp lại cái gì vậy? Tự nhiên bắp để cái khăn này chứ gì trời. Giống như là trong phim của Trang ấy. Nhìn đây, các bạn hãy nhìn đây. Dễ sợ. Bây giờ mình sẽ bỏ qua một bên. Kế tiếp thì chúng ta dĩ nhiên là sẽ có keo để làm. Và lâu quá rồi bắp cũng không nhớ là chúng ta có cần tới saving foam hay không, kem kẹo rau hay không. Nhưng mà chắc chắn một điều chúng ta sẽ cần tới chất kích hoạt. Bắp nghĩ là chắc là sẽ không cho kem kẹo rau đâu. Không cho kem kẹo rau đâu, là bởi vì nếu có kem kẹo rau nó sẽ làm cho không biết nữa, nhưng mà bắp sẽ không cho đâu. Bắp sẽ có lotion ở trong đây và bắp nghĩ là chắc là có xài lotion vậy thôi. Và bây giờ thì bắp sẽ có màu nữa, sẽ chuẩn bị một đống màu luôn. Và chúng ta có tới một đống màu ở đây. Trong đó có màu này hồi xưa khi mà bắt đầu những video đầu tiên, bắp có nói với các bạn là hồi xưa bắp mua màu này về để mà vẽ phòng, vẽ trên tường. Mà hồi xưa bắp vẽ tùm lum ở phòng hết, bây giờ thì sơn lại rồi, không có vẽ nữa, cho nên cũng sử dụng để mà làm slam. Và có rất là nhiều đỏ, vàng, trắng, đỏ, vàng, đỏ, nói chung là tùm lum màu hết, không biết là màu gì. Và bên cạnh đó cũng có rất là nhiều màu, có màu neon, màu chói chang nè, có màu đồ ăn luôn, có tùm lum màu hết. Nói chung là một đống màu ở dưới đây. Và sở dĩ là chúng ta có đất sét Daiso là có màu sẵn rồi, nhưng mà bắp vẫn quyết định là xài thêm màu là để tạo thêm hiệu ứng bất ngờ cho chúng ta. Tại vì nếu mà đã là đất sét đã có màu rồi mà còn trộn thêm màu nữa thì bắp không biết là nó sẽ ra một cái màu nó kinh dị như thế nào. Và do nên một hồi nữa bắp sẽ bóc bất kỳ 2 màu khác nhau và bóc một cục đất sét. Sau đó chúng ta sẽ bắt đầu quá trình thử thách làm slam bịt mắt, làm slammer bịt mắt. Cái khăn đâu rồi? Và không chần chừ gì nữa, chúng ta sẽ bắt đầu quá trình bịt mắt làm slammer. Bây giờ thì bắp sẽ bịt mắt lại nha. Cái khăn này thì khá là to. Đây
đây là cảm giác ấy, lại là cảm giác ấy các bạn à. Bắp bị bịt mắt 2 lần, một lần làm thử thách chung với Bu và một lần làm thử thách lần đầu tiên á ở trong kênh. Thì đây là lần thứ 2 bịt mắt, cảm giác vẫn hoảng sợ. Cảm giác rất là hoang sơ. Chắc là bấm nút play chưa nhờ? Khoan chắc các bạn cho Bắp nhìn một lần nữa để coi Bắp bấm nút play chưa. Rồi bấm rồi, chứ không chơi một hồi nữa hả? Chơi đã đời làm thành cục slime mà cái máy mình chưa bấm nút play chắc ta không. Các bạn à, bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu quá trình bịt mắt bằng Slamber. Giống như trong phim cổ trang á, mấy người mà bị phát cho cái khăn để mà thắt cổ, bị tử hình á, anh thấy ghê quá. Rồi bây giờ thì bịt mắt, và bây giờ là chắc chắn với các bạn là không thấy gì hết nè, thấy không? Số mấy? Số 5. Đã thấy chưa? Bắt đầu thấy gì đâu. Ok, và bây giờ thì thực sự là Bắp sẽ chọn cái nào trước nha. Ok, đổ xúc xọ đổ tháo. Bây giờ thì Bắp sẽ chọn đất sét trước, thì Bắp sẽ bóc đại màu này. Bắp sẽ đoán cái này là màu đỏ, Bắp sẽ đoán là màu đỏ nha các bạn. Rồi còn lại thì Bắp sẽ cất đi để không cháy chỗ. Rồi các bạn như nó khó hơn Bắp nghĩ. Lúc nào cũng vậy thôi các bạn à. Vừa mới rớt mấy cái màu xuống dưới cái ghế của Bắp ngồi. Và bây giờ thì Bắp sẽ bóc 2 màu nhá. Bắp sẽ bóc một cái màu sơn tường là bằng cái tại vì cái này mình sờ vào là mình biết là nó khác với những cái khác, cho nên Bắp sẽ bóc đại màu này. Và Bắp sẽ bóc một cái màu này, còn lại thì Bắp sẽ cất hết. Thả xuống đất một hồi để dọn sao chứ các bạn. Bây giờ nhìn cũng không thấy gì hết á. Hy vọng là sẽ không có sót cái gì ở trên bàn. Có 2 cái màu ở đây, thì Bắp đoán là một cái là màu xanh và Bắp đoán cái này là màu vàng. Trời ơi, hồi nãy một lát nữa mở ra mà thấy là mình đoán đúng hết, chắc đi mua vé số quá. Ok, và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu quá trình làm slime nha. Hồi nãy Bắp đoán cái gì? Một cái màu xanh lá cây và một cái màu vàng và đất sét màu đỏ. Cái đó là suy đoán của Bắp. Và Bắp sẽ đổ ra bàn chơi luôn. Trời ơi, nhiều quá vậy. Đừng có đổ vô người nha. Đừng đổ vô người tôi nha. Trời, hữu chất kích hoạt nằm đâu vậy? Đây. Đây là lotion. Đây là chất kích hoạt. Bắp sẽ bỏ chất kích hoạt vào trong slime và làm cho nó thành slime. Chưa mà, hồi nãy Bắp vừa nói cái gì các bạn? Bắp vừa mới nói là bỏ chất kích hoạt vào trong slime. Không, bỏ chất kích hoạt vào trong keo và làm cho nó thành slime. Đó là điều mà Bắp muốn nói. Bây giờ thì Bắp biết là Bắp tri chét đầy bàn và không biết là cái chỗ nào là giới hạn của keo. Nó đang nằm ở đâu. Có cảm giác như là bị cho nhiều chất kích hoạt rồi. Thực sự là bình thường. Ủa nãy Bắp có cảm giác là Bắp cho nhiều keo lắm luôn á, mà sao bây giờ làm lại con nhúm vậy? Các bạn có nhúm này à? Nè, có như đây à? Khoan nha, xin một ít lotion đi. Bắp để mấy cái này ở rồi xong lotion rớt xuống đất rồi. Tại vì Bắp để xa như vậy không đúng lắm. Làm sao kiếm ra cái chai lotion ở đây? Bắp sẽ đi kiếm lotion. Kiếm ra được thì xài, không ra được thì khỏi xài luôn. Như vậy đi. Đâu rồi nhở? Rớt ở đâu rồi? Nghỉ phẻ khỏi xài. Sử dụng chuẩn bị một chai lotion rồi mà Bắp đã tống khứ nó xuống đất rồi, cho nên thôi khỏi xài đi. Khỏi xài rồi có gì một hồi nữa thôi khỏi đi. Vậy ủa là mình làm có đúng không các bạn, là mình làm ra một cục slime nè, sau đó thì mình cho đất sét nhật vào thôi, rồi mình trộn nó lên là nó thành slamber đúng không? Ê, quên cho màu rồi. Bắp quên cho màu rồi các bạn ơi. Bây giờ cho màu nha. Hèn chi nó quên cái gì đó. Nó sẽ cho màu vào trong đây. Cho một ít màu.
cho một ít màu. Sau đó có 2 cái màu lận. Sau đó sẽ cho màu này vào. Sau đó thì đậy lại. Rồi mình sẽ trộn lên cho cái cục slime của chúng ta có màu mèo hay lá hẹ. Thực sự khi mà mình không thấy gì hết thì đúng là mình không thấy gì hết. Cảm giác không biết là mình làm gì luôn á. Khá là bất an. Sao bây giờ cái cục slime của bắp nó như vậy à? Cần nó có lotion. Bắp sẽ quăng màu đi. Còn keo trên bàn vẫn còn dính keo các bạn. Thử thách này quá lớn đối với bắp, và bắp nghĩ là cái cục slime bắp đang làm á có cảm giác nó hơi cứng, mà hình như là mình làm cái slime này nó phải dẻo dẻo, thì khi mà mình bỏ đất sét vào nó quyện vào nhau thì nó vừa. Còn cái này thì kiểu như nó hơi cứng quá, thì bắp phải kiếm ra được cái chai lotion. Bắp sẽ vẫn nhắm mắt và mò mẫm ở dưới đây nha các bạn. Bắp lấy cái chân đang bắp đang lấy cái chân. Bắp mò mà không ra là không ra, nó rớt ở đâu á, nhiều khi nó rớt xong mà nó văng đi chỗ khác. Nhưng mà chúng ta đang chơi thử thách mà, thôi kệ đi. Ai biểu hồi nãy bắp để nó xa quá anh chị, cho nên lại một lần nữa chiến dịch đi tìm cái lotion nó thất bại. Các bạn ơi, tay của bắp đã sạch màu chưa, có dính màu gì không? Bắp chỉ biết là nó còn dính slime thôi. Ok, và bây giờ thì bắp sẽ cho luôn cái này vào nha. Hồi nãy bắp bán cái này là màu gì đây? Màu đỏ. Bắp bán nó là màu đỏ. Và sẽ mở nó ra. Bịt mắt thôi. Mở một cái bịt cũng khó khăn như vậy sao? Vẫn là cái màu chua chua thơm thẫm như mọi lần. Bây giờ phải nói là bịt mắt á, thì mình mới có thể hoàn toàn cảm nhận được khi mà mình chơi cái cục đất sét này nó mềm như thế nào á. Thì khi mà mình mở mắt thì mình có các giác quan khác nó chi phối. Khi mà mình nhắm mắt thì mình chỉ cảm nhận bằng xúc giác, tức là khi mà mình chạm vào nó mình mới cảm nhận được cái độ mềm của nó. Và khi mà mình ngửi á thì mình ngửi được cái mùi thơm thẫm cái mùi đất sét. Nhưng mà mình nhìn nó thì mình mới thấy nó đã hơn á các bạn. Chứ còn mà bịt mắt chơi như vậy thì không thấy gì hết. Thì đúng rồi, bịt mắt chơi thì làm sao mà thấy cái gì. Ý nói là bịt mắt á, mình chơi á thì cái cảm giác của mình nó giảm đi á, nó không có đã giống như là mình có thể nhìn thấy nó để mà mình chơi á. Và bác có cảm giác như là đất sét, đường đất sét và slime, đường slime, hai cái nó không có dính lại với nhau luôn á. Có nên cho thêm keo không các bạn? Tại vì mình đã không có bỏ lotion được á. Và bây giờ cái trời ơi, nó rất là cứng. Bác chỉ có cảm giác là nó sẽ mãi và không bao giờ thành butter slime được. Tại vì cái Wismo lần này thất bại quá các bạn à. Bác sẽ cho thêm keo để khắc phục. Cái hũ keo nó quá bự đi. Bác hy vọng là lần này là một ý kiến sáng suốt. Và cũng không biết là cho bao nhiêu keo. Bác nghĩ là cho thêm keo thôi, sẽ không cho thêm chất kết hợp. Xem một xíu nữa là đổ vỡ. Một hồi nữa thì chắc là ốc trâu rất là nhiều. Trời ơi, cái cảm giác nó ghê quá các bạn à. Yêu, cái cảm giác ghê lắm. Nó không có dẻo dễ chịu giống như slime mà nó bị cứng á. Xong rồi thêm cái keo nó dính nữa. Tại vậy mình còn không có biết là mình đang cầm cái gì trên tay. Cái cục đó hình thù như thế nào. Nó còn làm cho cái cảm giác đó hoang sơ hơn nữa. Khi mà làm thử thách này thì bác thực sự chỉ trông chờ tới cái quá trình mà mở mắt ra để có thể thấy được cái sản phẩm của mình làm ra nó như thế nào thôi. Các bạn nghe không? Như mình đi xình á. Không biết nó có đổ không nữa. Bắp đang rất cần lotion. Bắp đang rất cần lotion luôn đó các bạn à. Kiên nhẫn đi. Mình làm slumber cần phải có lotion không các bạn? Có bắt buộc phải có không? Hay là không có cũng được. Ông thần slime ơi, hãy về đây bên em. Về đây bên em, ta nói lại tình xưa. Bắt đầu nó kết dính lại với nhau rồi nè. Hồi nãy bắp cứ thấy nó có vẻ như là nó không thành slime, nhưng mà bây giờ dần mọi thứ nó
nó cũng đã chất dính. Hy vọng là chịu khó nhồi một hồi nữa thì nó sẽ hòa quyện, nó không có bị ốc trâu và nó có thể mịn màng, trở thành một cái cục slumber mịn màng. Bác chỉ cố gắng làm sạch ở trên bàn thôi, nhưng mà không có chắc là có sạch hay không nữa. Rồi ở đâu cũng thấy nó dính dính keo hết, mỏi tay quá các bạn ơi, mỏi quá. Nhưng mà bây giờ nó bắt đầu hết dính rồi nè, bắt đầu thành slam và bớt dính rồi nè. Ông chả biết cái bàn này có bị chạy lên chạy xuống không nữa. Có cái gì nó ở trên bàn nó cứ dính hoài vậy ta, từ hoài nó không có ra luôn á. Thật sự phải nói là Bóp thích làm video thử thách bịt mắt làm slime, bởi vì khi mà làm một mình như thế này là mình chả biết chuyện gì xảy ra hết. Nhưng mà khi mà edit á, cái quá trình mà edit rất là thú vị, tại vì mình có thể là nhìn thấy cả cái quá trình mình làm lại như thế nào. Giờ mình có thể nói những cái câu rất là không tưởng tượng nổi. Tức là nhiều khi mình cầm màu đỏ nhưng mà mình lại nói là mình đoán nó là màu xanh, rất là mắc cười. Bây giờ thì Bóp rất là kiên nhẫn luôn á. Hồi nãy giờ Bóp cảm thấy là Bóp rất kiên nhẫn. Bình thường tới đây là Bóp đã cho thêm chất kích hoạt, nếu mà nó không thành slime Bóp để cho thêm chất kích hoạt rồi. Nhưng không, lần này Bóp rất kiên nhẫn. Và các bạn ơi, hãy cho Bóp điểm 10 cho kiên nhẫn nhé. Mặc dù chúng ta đang làm thử thách nhưng Bóp vẫn không quên câu like các bạn à. Hãy like cho Bóp đi nào. Hình như là thành công rồi á các bạn. Trên bàn vẫn có cảm giác rất là dính tay. Và cục slime này khi chơi thì nó cũng hơi dính tay một chút. Có cảm giác như là nó hết ốc trâu rồi. Mình rờ vào mình cảm thấy nó rất là mịn. Thấy gì không các bạn? Bóp thì Bóp không thấy gì rồi đó. Và Bóp cảm thấy mệt, cảm thấy mỏi tay, rất mỏi tay. Ok, và Bóp nghĩ là thành công rồi, bởi vì là bây giờ chơi á thì không có dính tay nữa. Và cảm giác rất mịn. Chỉ có trên bàn thì Bóp không có biết là nó đã sạch chưa hay thôi. Rồi, bây giờ thì Bóp sẽ mở mắt ra và xem kết quả nha. Nhưng mà trước khi xem kết quả thì sẽ cố gắng cảm nhận một lần nữa. Thì Bóp nghĩ đây sẽ là một cái màu, hồi nãy Bóp đoán là gì? Đỏ, xanh, vàng nó hòa quyện vào nhau thì Bóp cũng không tưởng tượng là nó sẽ ra cái màu gì nữa. Nhưng mà bây giờ thì Bóp sẽ mở ra và xem kết quả. Đầu tiên khi mà mở mắt ra thì chắc chắn là sẽ bị chói á các bạn, bởi vì ở ngoài thì đang là rất là sáng, còn hồi nãy giờ mình bị bịt mắt rất là tối. Cho nên Bóp sẽ khoan mở mắt đã mà Bóp sẽ... Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu nhìn kết quả nha. 1, 2, bắt. Trời ơi, phải đó là một cái sự bất ngờ. Ôi ôi cha mẹ ơi, không thể nào tưởng tượng được. Bóp đoán đúng được màu đỏ, nhưng mà hình như cái cục đất sét vẫn còn một số cái nó vung vẩy. Và Bóp sẽ cho các bạn coi cận cảnh cái bàn bây giờ. Mà các bạn tưởng tượng đi, ví dụ như là một người không biết gì hết đi vào đây và mở mắt ra nhìn thấy cái cảnh tượng này, vừa đen nè ha, vừa đỏ giống như là máu rồi nó quyện vào với nhau. Rồi trên bàn hồi nãy giờ Bóp tri trét này các bạn nhìn nè, ở trên bàn có rất là nhiều dấu tay. Trời ơi, nhìn rất là kinh dị, rất là creepy luôn. Sẽ cho các bạn coi, phải cho các bạn coi cái cảnh mà Bóp mở mắt ra Bóp thấy được là như thế nào. Cái cảm giác nó hơi creepy á, và cũng có cảm giác là khá là thú vị, khá là khu á, vui á. Và đây là cảnh tượng mà hồi nãy Bóp vừa mới nhìn thấy nè các bạn. Mở mắt ra là thấy rồi, như vậy đó. Nhờ các bạn nhìn nè, ghê không? Đây là tay của Bóp. Hai bàn tay của Bóp kinh dị. Thật sự là ở trên bàn bây giờ đang rất là dơ, rất là kinh khủng. Và tay của Bóp cũng vậy, như các bạn cũng có thể thấy đó. Bây giờ thì Bóp sẽ cố gắng chùi cái màu đỏ. Ủa các bạn, rõ ràng là hồi nãy mình lấy tới 2 màu lận. Tức là 2 màu đó
Ủa chẳng lẽ trong đó có hai cái, cả hai đều là màu đỏ? Tại vì ở trên bàn á, bắp chỉ thấy có màu đỏ và màu đen thôi, mà không biết là hồi nãy bắp trúng cái màu gì. Các bạn biết đó, nhưng mà bắp thì bắp chưa biết. Khi nào mà bắp edit lại bắp mới biết. Bắp thực sự rất tò mò muốn biết là trong rất là nhiều màu, tại sao bắp có thể bóc trúng hai màu. Một á là một màu nâu, một màu đen và một màu đỏ. Thì màu đen nó giống với cái màu của cục đất sét rồi, thì trộn với màu đỏ thôi. Hoặc là cái thứ nhì là bóc trúng cái màu vẽ là màu đỏ và cái màu kia là màu đỏ luôn. Tại sao lại có sự trùng hợp dã man như vậy? Đúng rồi, bây giờ thì bắp mới nhận ra, mới thắc mắc cái điều đó. Tại vì mình nhớ mình bóc tính trúng tới hai màu lận. Đó là nguyên nhân vì sao mà bắp muốn bóc nhiều màu á. Tại vì mình sẽ hơi hại não một chút. Nhưng mà thực sự ra một cục slime mà bắp cảm thấy là rất thích các bạn. Trời ơi, bịt mắt làm slime mà còn đẹp hơn là khi mà mình mở mắt mình làm slime nữa. Nhưng mà không biết là một hồi nữa cái bàn bắp chùi nó có ra hay không đây. Bắp không hiểu làm sao mà nó vây ra tới giữa đây luôn nè các bạn. Nó rớt xuống tới đây luôn nè, làm sao mà đi rơi tới đây vậy? Các bạn biết và một lần nữa bắp vẫn không biết. Bây giờ thì bắp đang cố gắng chùi sạch màu ở trên bàn thôi, chứ cũng không có thay đổi cái chất liệu của cái slime. Và cái slime của chúng ta bây giờ bắp phải nói là chơi rất thích luôn. Vừa dẻo, không hề bỏ lotion nha, nhưng mà nó rất là dẻo như thế này. Hồi nãy lúc mà bịt mắt tại sao bắp không làm thử hình trái bông coi được hay không ha? Bây giờ mới nhớ, gần tới đi ha. Rất dẻo và chơi rất là đã luôn. Ôi. Nó mềm nhưng mà nó không mềm quá. Thì một hồi nữa sẽ quay cận cảnh để cho các bạn thấy được cái chất slime như thế nào. Chứ bắp thì bắp cũng không biết là như vậy đã được hay chưa. Theo như bắp á, thì đây là một cái cục slime bơ mà ok nhất mà bắp đã làm rồi. Bây giờ thì bắp đã lau hết màu đen ở trên bàn, chỉ còn lại màu đỏ thôi. Nó vẫn không dính vào cục slime các bạn à. Nhưng mà cục slime của chúng ta bây giờ thành ra một cái màu đen đen, rất là ngộ. Thích lắm luôn á, bắp thích cái cục slime này lắm luôn á. Giống như là kem mè đen á. Các bạn có biết kem mè đen không? Kem mè đen. Ở bên đây có bán kem mà làm từ mè đen. Ở Việt Nam mình là xài mè đen để nấu chè đúng không? Còn bên đây là kem mà từ mè đen luôn. Ok, và bây giờ thì hồi nãy bắp làm gì? Bắp làm vậy phải không? Chắc là không thấy gì đâu. Hơi ngộ. Lại. Trời ơi. Ok, và đó là video thử thách làm slumber, thử thách bịt mắt làm slumber. Kết quả bắp cảm thấy khá là mỹ mãn. Với lại cái phần màu thì bắp hoàn toàn rất bất ngờ. Tại sao lại có một cái sự trùng hợp dã man như vậy. Tay của bắp thì vẫn dính màu và hy vọng một hồi nữa sẽ chùi ra tất cả mọi thứ. Bây giờ thì bắp sẽ kết thúc video và cuối video là sẽ một cái video nhỏ quay cận cảnh cái cục slime này để cho các bạn coi cái chất của nó thực sự như thế nào. Bởi vì xa quá thì cũng sẽ nhìn không có thấy rõ. Hồi nãy á, phải nói là một quyết định rất sáng suốt khi mà bắp cho thêm keo và không cho thêm chất kích hoạt. Sau đó vẫn rất là cố gắng kiên nhẫn nhồi cho đến khi nào nó thành slime và nó hết dính tay thì thôi. Thì một phần á là vì bắp không có thấy đường cho nên bắp không muốn cho thêm chất kích hoạt. Nếu mà cho thêm chất kích hoạt thì sẽ lỡ tay, thành ra nó lại cứng nữa thì nó lại không hay. Cho nên chỉ có một con đường duy nhất là cứ cố gắng dồi mà thôi. Mà nhờ như vậy thành ra cục slime của chúng ta nó được thành công. Ok, và đó là video của ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã luôn quan tâm theo dõi và ủng hộ tất cả các video của bắp nha. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn ở video kế. Đây nè các bạn có thể thấy được cái sự dã man ở trên bàn. Bây giờ màu đen thì nó đã lấy ra hết rồi, chỉ còn màu đỏ thôi. Và tay của bắp sẽ cố gắng chùi. Sau đó thì sẽ quay lại cho các bạn xem là chùi có ra hay không nha. Và cuối cùng thì bắp cũng đã dọn dẹp rất là cực khổ sau nửa tiếng đồng hồ mà tay vẫn chưa có sạch hẳn nè các bạn. Chà, rất là cực khổ mới ra cái màu nó dính rất là dai. Và cục slime của chúng ta đây, kết quả của cục slime của chúng ta đây. Đã chưa? Rất là dẻo. Bắp đâu có nói xạo, nó dẻo lắm luôn. Đó, đẹp chưa? Bóng lưỡng à. Lên đây thì có vẻ như cái màu nó hơi khác ở ngoài á các bạn. Nó bị chói á. Ở ngoài á nó đen hơn, ở lên đây thì có giống như là màu xám xám á ha. Đây là cái mình ở bên trong nó như vậy nè. Nó hột nhuyễn ha.
không có quá mềm các bạn, nó vẫn cứng cứng, nhưng mà khi phết thì nó vẫn đi nè. Phết như vậy có được chưa mọi người? Hình như là nó vẫn cứng quá hả? Nếu mà có lotion thì nó sẽ khác, Bút nghĩ là như vậy. Nhưng mà màu đẹp. Không hiểu sao nó lại ra một cái màu thuần tí đen như vậy, Bắp rất là thích luôn á. Nó đen nhưng mà vẫn ánh ánh hồng hồng, bởi vì mình có màu đỏ trong đây á. Nhìn nó ngộ lắm, thích lắm. Nói chung là Bắp rất thích cục slime này. Và nó đây là lần làm thử thách bịt mắt làm slime đầu tiên mà được thành công như vậy. Ok, và đó là video của ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại các bạn ở video kế nha.